bảng xếp hạng top 5 game Kamen Rider hay nhất mọi thời đại. Xin chào các bạn, chào mừng đến với kênh của mình. Hôm nay chúng ta sẽ cùng Henshin và lao vào thế giới của những tựa game Kamen Rider đỉnh cao nhất từ trước đến nay. Nếu bạn là fan của anh chàng siêu nhân cưỡi mô tô đạp tan lũ Kaijin hoặc chỉ mới tò mò muốn khám phá, thì video này chính là dành cho bạn. Hãy cùng điểm qua top 5 game Kamen Rider với tên, năm phát hành, hệ máy, nội dung, lối chơi, đánh giá từ cộng đồng và cả lý do vì sao mấy tựa game này lại hơi kén cá chọn canh ở ngoài Nhật. Cuối cùng, mình sẽ gợi ý một game siêu hợp cho người mới bắt đầu. Nào, Rider Kick thôi. 1. Kamen Rider Climax Heroes Force 2001. Nội dung sơ lược. Đây là phần tiếp nối của dòng game Climax Heroes nổi bật với sự xuất hiện của Kamen Rider Force, anh chàng siêu nhân vũ trụ với phong cách học đường siêu ngầu. Game tập hợp dàn Rider từ thời Showa đến Heisei cho bạn thoải mái tung hoành trong các trận đấu tay đôi kịch tính. Cốt truyện xoay quanh việc các Rider đụng đổ nhau để ngăn chặn âm mưu của lũ Kaijin, đúng chất đánh nhau trước, hỏi chuyện sau. Lối chơi. Đây là game đối kháng 3D, nơi bạn điều khiển các Rider với các chiêu thức đặc trưng như Rider Kick, Rider Punch. Điểm đặc biệt là hệ thống chuyển đổi dạng Form Chain giúp bạn biến hóa giữa các trạng thái mạnh yếu khác nhau. Game còn có chế độ chơi mạng, cho phép bạn tẩn bạn bè từ xa. Đánh giá trên mạng xã hội và diễn đàn. Trên Reddit, Climax Heroes Force được fan khen ngợi vì cải tiến vượt trội so với Climax Heroes OO. Nhiều người thích sự mượt mà trong chuyển động và số lượng Rider đa dạng. Một bài đăng trên Airstar Kamen Rider gọi đây là tựa game đối kháng Kamen Rider đỉnh nhất thời bấy giờ. Tuy nhiên, một số fan phàn nàn về đồ họa hơi cũ kỹ trên PSP. Trên X, tài khoản Marco Satsu xếp 4 vào top game Kamen Rider đáng chơi, đặc biệt vì nhạc nền hoành tráng. Điểm nổi bật, game lần đầu đưa các Rider Showa vào danh sách chơi được, làm fan lâu năm sướng rơn. Nếu bạn muốn trải nghiệm cảm giác vừa đánh đấm vừa nghe nhạc chủ đề Kamen Rider réo rắt, đây là lựa chọn số 1. 2. Kamen Rider Memory of Heroes 20 PS4 Nintendo Switch. Nội dung sơ lược. Memory of Heroes là tựa game hiện đại nhất trong danh sách, tập trung vào 3 Rider đình đám, Double, OO và Zero One. Câu chuyện kể về các Rider hợp sức chống lại một tổ chức bí ẩn đang âm mưu thao túng thế giới. Điểm cộng là cốt truyện được chăm chút, đúng chất một bộ phim Kamen Rider. Lối chơi. Đây là game hành động 3D với phong cách đánh đấm giống Dynasty Warriors pha chút Spider-Man. Bạn điều khiển Rider, tung combo, chuyển đổi dạng và thực hiện các pha kết liễu hoành tráng. Game còn có yếu tố khám phá nhẹ với các màn chạy nhảy, tìm bí mật. Đánh giá trên mạng xã hội và diễn đàn. Trên Air Kamen Rider, nhiều fan gọi Memory of Heroes là bước tiến lớn của game Kamen Rider nhờ đồ họa đẹp mắt và lối chơi mượt mà. Một người dùng Reddit khen cảm giác như đang chơi một tập phim Kamen Rider tương tác. Tuy nhiên, số lượng Rider ít, chỉ 3 nhân vật chính, khiến một số fan hơi hụt hẫng. Trên X, @MarcoSatsu liệt kê đây là một trong 4 game Kamen Rider đáng chơi nhất, đặc biệt với fan thời Reiwa. Điểm nổi bật, đồ họa hiện đại, cốt truyện cuốn hút và cảm giác Henshin chân thực. Nếu bạn thích những pha hành động mãn nhãn, game này không làm bạn thất vọng. 3. Kamen Rider Seigi no Keifu 23. Nội dung sơ lược. Seigi no Keifu tạm dịch dòng dõi công lý là một tựa game crossover độc đáo, nơi Kamen Rider 1 hợp sức với V3, Black và Azito để ngăn chặn Shocker qua các mốc thời gian khác nhau. Cốt truyện khá đen tối, đúng chất Kamen Rider thời đầu, với những âm mưu và phản bội đầy drama. Lối chơi. Game là sự kết hợp giữa hành động và phiêu lưu, với góc nhìn cố định giống Resident Evil thời xưa. Bạn sẽ đánh đấm, giải đố và thậm chí biến hình để vượt qua các màn chơi. Lối chơi tuy hơi cứng nhưng rất sáng tạo cho thời điểm đó. Đánh giá trên mạng xã hội và diễn đàn. Trên R Kamen Rider, fan gọi đây là viên ngọc ẩn của dòng game Kamen Rider, đặc biệt vì cốt truyện sâu sắc và không khí u ám. Một số người trên Reddit khen góc nhìn cố định mang lại cảm giác retro độc đáo, nhưng cũng có ý kiến chê điều khiển hơi khó nhằn. Trên X, @MarcoSatsu xếp Seigi no Keifu vào top game Kamen Rider nhờ sự tôn vinh các Rider cổ điển. Điểm nổi bật, cốt truyện hấp dẫn và phong cách chơi độc lạ. Nếu bạn thích cảm giác như đang xem một bộ phim Kamen Rider thời Showa, đây là lựa chọn không thể bỏ qua. 4. Kamen Rider Batride War Genesis 2016 PS3, PS4, PS Vita.
Nội dung sơ lược. Batried War Genesis là phần thứ 3 trong series Batried War, đưa bạn vào hành trình của các Rider Heisei chống lại một thế lực đang bóp méo lịch sử. Game tập hợp gần như toàn bộ Rider từ Kuga đến Ghost với các đoạn cắt cảnh hoành tráng như phim. Lối chơi. Đây là game hành động Musou, đánh trăm người, nơi bạn điều khiển Rider tung hoành trên chiến trường, hạ gục hàng tá kẻ thù. Hệ thống combo phong phú, cộng với khả năng chuyển đổi dạng và dùng xe máy, mang lại trải nghiệm rất Kamen Rider. Đánh giá trên mạng xã hội và diễn đàn. Fan trên Kamen Rider yêu thích Batried War Genesis vì số lượng Rider đông đảo và các pha hành động mãn nhãn. Một bài đăng Reddit khen, chơi game này như đang xem một bộ phim crossover khổng lồ. Tuy nhiên, một số người chê cốt truyện hơi lặp lại so với các phần trước. Trên X, game được nhắc đến như một tựa Musou đáng chơi cho fan Kamen Rider. Điểm nổi bật, quy mô hoành tráng và cảm giác đập tan cả thế giới khi điều khiển Rider. Nếu bạn muốn cảm nhận sức mạnh áp đảo của Kamen Rider, game này là chân ái. 5. Kamen Rider Rider Generation 2011, Nintendo DS. Nội dung sơ lược. Rider Generation là một tựa game đánh đấm 2D đơn giản nhưng cực kỳ gây nghiện. Game đưa bạn vào vai các Rider từ thời Heisei, hợp sức đánh bại lũ Kaijin qua các màn chơi theo kiểu đi cảnh. Cốt truyện nhẹ nhàng, chủ yếu là cái cớ để bạn tẩn kẻ thù. Lối chơi, đây là game hành động cuộn cảnh, side-scrolling beat'em up, nơi bạn điều khiển Rider, tung chiêu và phối hợp với đồng đội AI. Lối chơi dễ tiếp cận, phù hợp cho cả người mới lẫn fan lâu năm. Đánh giá trên mạng xã hội và diễn đàn. Trên Kamen Rider, Rider Generation được khen vì tính giải trí cao và dễ chơi. Một người dùng Reddit viết: game này như một bữa tiệc dành cho fan Kamen Rider, không cần nghĩ nhiều, chỉ cần đánh. Tuy nhiên, đồ họa 2D đơn giản khiến một số người cảm thấy hơi nghèo nàn. Trên X, @Marcosatsu liệt kê Rider Generation vào top game Kamen Rider nhờ tính thân thiện với người chơi. Điểm nổi bật, lối chơi dễ tiếp cận và dàn nhân vật phong phú. Nếu bạn muốn một game Kamen Rider nhẹ nhàng để chill, đây là lựa chọn tuyệt vời. Tại sao game Kamen Rider không phổ biến ngoài Nhật? Ok, giờ hãy nói về cái bi kịch của game Kamen Rider. Tại sao chúng lại không nổi đình nổi đám ở nước ngoài? Dưới đây là vài lý do chính, nghe mà thấy hơi xót xa. Chỉ phát hành tại Nhật. Hầu hết game Kamen Rider đều chỉ phát hành tại Nhật, không có bản dịch tiếng Anh chính thức. Muốn chơi, bạn phải biết tiếng Nhật hoặc mày mò bản dịch fan-made mà không phải ai cũng doanh vụ này. Thị trường ngách. Kamen Rider là thương hiệu siêu nổi ở Nhật, nhưng ở nước ngoài, nó thua xa Power Rangers hay Marvel. Các nhà phát triển thường không đầu tư quảng bá quốc tế vì sợ không đủ doanh thu. Chất lượng game không đồng đều. Nhiều game Kamen Rider bị chê là shovelware, game chất lượng thấp, làm nhanh để kiếm tiền. Điều này khiến fan quốc tế ngán ngẩm, không muốn thử các tựa mới. Văn hóa khác biệt. Kamen Rider đậm chất văn hóa Nhật, từ cốt truyện đến thiết kế nhân vật. Những yếu tố như Henshin hay Rider Kick có thể khó ngấm với người chơi phương Tây, vốn quen với các siêu anh hùng kiểu Spider-Man. Tóm lại, muốn game Kamen Rider bùng nổ toàn cầu, cần đầu tư hơn vào bản địa hóa và quảng bá. Nhưng yên tâm, fan chân chính như chúng ta vẫn luôn tìm cách để henshin và tận hưởng. Game đề xuất cho người mới bắt đầu. Nếu bạn là người mới và muốn thử sức với game Kamen Rider, mình khuyên nên bắt đầu với Kamen Rider Rider Generation 1 No DS PSP. Tại sao? Dễ chơi, lối chơi cuộn cảnh đơn giản, không đòi hỏi kỹ năng cao. Bạn chỉ cần nhấn nút, tung chiêu và tận hưởng cảm giác làm siêu nhân. Thân thiện với fan mới, cốt truyện dễ hiểu, không yêu cầu bạn phải dành lore Kamen Rider. Nhiều nhân vật, bạn được thử sức với dàn Rider đình đám, từ Kuga đến OO, giúp bạn làm quen với các nhân vật trước khi đi sâu vào series. Chỉ cần một chiếc DS hoặc PSP hoặc giả lập, bạn đã sẵn sàng gia nhập thế giới Kamen Rider kết luận. Vậy là chúng ta vừa Rider Kick qua top 5 game Kamen Rider hay nhất mọi thời đại. Từ Climax Heroes First với những pha đối kháng nảy lửa đến Memory of Heroes hiện đại và Rider Generation thân thiện cho người mới, mỗi game đều có sức hút riêng. Dù chưa thực sự bùng nổ ngoài Nhật, những tựa game này vẫn là kho báu cho fan Kamen Rider. Bạn thích game nào nhất? Có tựa game nào mình bỏ sót không? Hãy comment bên dưới và chia sẻ nhé! Đừng quên nhấn like, subscribe và bấm chuông để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Hẹn gặp các bạn trong lần Henshin tiếp theo. 3, 2, 1, Henshin!